Xin chào mọi người, mình là Quỳnh Trang và chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của mình. Ngày hôm nay thì như tiêu đề của video đã nói, mình muốn chia sẻ với mọi người một phương pháp rất là hiệu quả để giúp cho mọi người có thể định hướng tương lai cũng như là định hướng nghề nghiệp của mình tốt hơn. Trước khi bắt đầu video thì mình có hai lưu ý nho nhỏ muốn chia sẻ với mọi người. Lưu đầu tiên đấy chính là theo quan điểm cá nhân của mình thì việc định hướng nghề nghiệp nên bắt đầu từ sớm nhất có thể. Mình nghĩ lý tưởng nhất là thời điểm khi mà mọi người đang học cấp 3, tức là thời điểm mà mọi người có rất là nhiều lựa chọn trước mắt mình sau khi tốt nghiệp. Thời điểm đấy là điểm thích hợp nhất để mọi người có thể bắt đầu xây dựng cái lộ trình của mình, làm sao để cái lộ trình, cái pathwork đấy nó logic và nó nhất quán nhất có thể cho tương lai. Lưu ý thứ hai đấy chính là mình nghĩ là không có một cái công thức hoàn hảo nào cả để cho cái việc định hướng nghề nghiệp, bởi vì mỗi người sẽ có một cái môi trường khác nhau này, mỗi người sẽ có những cái khả năng khác nhau. Những cái lời khuyên mà mình đưa cho mọi người trong cái video lần này thì xuất phát từ quan điểm cá nhân của mình sau cái thời gian mà mình học tập tại Pháp, và cũng là từ những cái kinh nghiệm của những người bạn của mình đang sinh sống và làm việc tại Pháp, có một công việc tương đối ổn định và hài lòng với công việc của mình. Những lời khuyên của mình vì lý do đấy thì cũng sẽ áp dụng cho môi trường làm việc ở Pháp nhiều hơn, bởi vì những nước khác thì sẽ có những cái đặc điểm, những cái đặc thù khác. Còn bây giờ thì chúng mình còn chần chừ gì nữa nhỉ? Cùng bắt đầu video nhá. Mình nghĩ là ở giai đoạn đầu cuộc đời, đặc biệt là giai đoạn từ năm 16 đến năm 24, 25 tuổi thì sẽ có một số câu hỏi mà chúng mình nên cố gắng tìm câu trả lời nhiều nhất có thể để có thể định hướng tốt cho tương lai. Mình sẽ chia cái giai đoạn từ 16 đến 24, 25 tuổi này thành 4 giai đoạn nhỏ. Giai đoạn đầu tiên đấy chính là giai đoạn mà khi mọi người 16, 17 tuổi, những năm học cấp 3, đấy là thời điểm mà mọi người sẽ có rất là nhiều lựa chọn cho tương lai của mình. Giai đoạn thứ hai là giai đoạn từ năm 18 tuổi đến năm 21 tuổi, đấy là những năm mà mọi người sẽ cứ coi như là học bậc cử nhân đi. Giai đoạn thứ ba là giai đoạn từ 22 đến 24, đấy là giai đoạn mà mọi người sẽ theo học thạc sĩ. Và giai đoạn cuối cùng, giai đoạn 4, giai đoạn khi mà mọi người 24, 25 tuổi, mọi người đã kết thúc cái khóa học của mình rồi và mọi người đang trong quá trình mà bước vào cuộc sống của người lớn, tức là tìm cái công việc đầu tiên cho bản thân. Trong video lần này thì mình sẽ nhắc đến những giai đoạn 1 và giai đoạn 2, và trong video lần sau thì mình sẽ chia sẻ cho mọi người lời khuyên của mình để định hướng tương lai cho giai đoạn 3 và giai đoạn 4 nhé. Giai đoạn 1 thì như mình có nói lúc nãy là giai đoạn mà khi mọi người 16, 17 tuổi vẫn đang ngồi trên ghế của nhà trường và đang học cấp 3. Giai đoạn này là giai đoạn mà mọi người sẽ có rất là nhiều lựa chọn. Những cái câu chuyện về tương lai cũng được nhắc đến bởi bạn bè này, bởi người thân này, bởi thầy cô trong trường nữa. Ở cái giai đoạn này thì mình nghĩ là có một số câu hỏi mà mọi người cần phải tìm câu trả lời để có thể giúp cho mọi người bớt lo lắng hơn và có thể tìm ra được con đường tương lai của mình sớm nhất có thể. Câu hỏi đầu tiên đấy chính là ở thời điểm hiện tại thì bạn đang có hứng thú với những nhóm ngành nghề nào, hay là ngược lại có những nhóm ngành nghề nào bạn cảm thấy không hề thích thú một chút nào. Mình nhắc đến cụm từ thời điểm hiện tại bởi vì là ở quãng thời gian sau này, khi mà mọi người học đại học này, mọi người học cao học hay là mọi người đã đi làm, thì mỗi nghề nghiệp đều có khả năng nâng cao, có khả năng biến đổi, có khả năng thay đổi nữa. Thế nên là quyết định của bạn bây giờ nó sẽ không phải là đích đến cho 30 năm hay là 50 năm về sau. Sau khi đã lựa chọn, đã list ra đời những cái nhóm ngành nghề mà mọi người cảm thấy hứng thú rồi, thì câu hỏi thứ hai mà mình muốn mọi người đặt cho bản thân mình đấy chính là điểm mạnh và điểm yếu của mọi người ở đâu. Và những cái điểm mạnh và điểm yếu này thì có thể giúp cho mọi người theo học tốt những cái nhóm ngành nghề mà mọi người cảm thấy hứng thú không. Về những cái điểm mạnh điểm yếu này thì mình sẽ chia thành hai bên. Một bên thì sẽ là hard skills, còn một bên thì sẽ là soft skills. Hard skill là những cái phần thuộc về kỹ năng, tức là bạn có thể hoàn toàn xem những cái kết quả học tập của mình trong những cái năm vừa qua để xem là bạn giỏi những môn nào, bạn chưa giỏi lắm ở những môn nào, và sau đấy thì bạn có thể so sánh với những cái chương trình học của những cái nhóm ngành nghề bạn lựa chọn. Còn phần soft skill tức là về phẩm chất, mọi người có thích đàm phán không, mọi người thích lãnh đạo không, mọi người thích trò chuyện với người khác không, mọi người thích lắng nghe không, thì đấy là những cái phẩm chất mà sau này mọi người có thể sử dụng trong những cái môi trường làm việc của những cái nhóm ngành nghề mọi người lựa chọn. Sau khi list cho mọi người những câu hỏi mà mình nghĩ là mọi người nên tự đặt cho bản thân, thì ở phần sau của video thì mình sẽ chia sẻ cho mọi người những cái uchi này, những cái cách này, những cái công cụ để có thể giúp cho mọi người trả lời những câu hỏi này nhé. Chẳng hạn như là tìm những cái điểm yếu, điểm mạnh của bản thân này, làm thế nào để tìm những cái nhóm ngành nghề mà mình yêu thích. Câu hỏi thứ ba cũng là một câu hỏi vô cùng quan trọng, đấy chính là tham vọng của mọi người đến đâu. Mình biết là trong cuộc đời thì mỗi người sẽ có những cái khả năng, mỗi người sẽ có những cái mong muốn khác nhau, và không phải ai cũng có ước muốn và không phải ai cũng có nhu cầu để có thể theo học những cái khóa học mà nó kéo dài trong khoảng thời gian rất là lâu. Chẳng hạn như có những ngành đặc thù như kiểu là ngành y này, ngành luật này, cái thời gian mà mọi người phải học để có thể có một cái bằng cấp, sau này kiếm được một công việc ổn định, một công việc mà giúp cho mọi người có thể phát triển, thì cái thời gian này rất là lâu. Nhưng bù lại có những cái ngành học mà mọi người chỉ cần theo học khoảng 2-3 năm thì sẽ có cơ hội để kiếm công việc đầu tiên. Thì mọi người nên hỏi bản thân mình xem là mình muốn gì, mình có sẵn sàng theo học dài không, hay là mình muốn sau này có thể bắt đầu làm việc một cách nhanh nhất có thể. Câu hỏi thứ tư và cũng là câu hỏi cuối cùng trong giai đoạn 1, tức là giai đoạn mà khi mọi người 16, 17 tuổi ý, đấy chính là với cái nhóm ngành nghề mọi người đã lựa chọn, với những nhóm ngành nghề mà mọi người cảm thấy hứng thú thì mô hình trường nào sẽ là mô hình trường phù hợp nhất.
Như mọi người có thể đã biết thì ở Pháp không phải chỉ có môi trường đại học, tức là môi trường université, mà còn có rất là nhiều những cái mô hình trường khác, chẳng hạn như là những cái trường chuyên ngành này, để đào tạo những ngành nghề như kiểu là nấu ăn này, làm tóc này, hay là về điện ảnh, hoặc là những trường thuộc mảng BTS, tức là Brevet Technicien Supérieur. Ngoài ra còn có rất là nhiều mô hình trường khác nữa. Mọi người có thể tìm hiểu để làm thế nào để xem là biết được cái mô hình trường nào phù hợp với cái nhóm ngành nghề mọi người lựa chọn nhất. Nhưng mà không phải chỉ có thế, mà còn phù hợp với cả nhu cầu của bản thân mọi người nhất. Vì sao mình lại nói như thế? Bởi vì là trong những cái mô hình trường khác nhau thì cái cách mà mọi người học tập cũng sẽ khác nhau. Chẳng hạn như là khi mọi người ở đại học này thì mọi người sẽ có cần tính tự giác cao hơn, mọi người sẽ cần tự nghiên cứu để có thể học được tốt hơn. Còn trong những cái môi trường mà institute thì mọi người sẽ học những cái lớp nhỏ như kiểu hồi cấp 3 ấy, thì mọi người sẽ được vào khuôn khổ nhiều hơn. Thì đấy có phải là điều mọi người muốn không? Thì đấy chính là câu hỏi mà mọi người cần phải đặt cho bản thân mình. Như mình có chia sẻ lúc nãy thì sau khi mà list cho mọi người những câu hỏi mà mình nghĩ là mọi người nên tìm được câu trả lời trong cái giai đoạn 1 này, thì mình chia sẻ cho mọi người một số những nguồn thông tin hữu ích cũng như là những cái lời khuyên từ kinh nghiệm cá nhân của mình để có thể giúp cho mọi người trả lời được những câu hỏi này dễ dàng hơn một chút. Nguồn thông tin đầu tiên và mình nghĩ rất là hữu ích đấy chính là những cái bảng xếp hạng các trường. Đây là trang meilleurlicence.com, mình sẽ để link ở phía dưới thế nên là mọi người yên tâm nhé. Đây là trang mà người ta sẽ xếp hạng những cái khóa học của những cái trường khác nhau theo những cái ngành nghề khác nhau để mọi người có thể tham khảo. Nguồn thứ hai đấy là sau khi mọi người đã xem xong các bảng xếp hạng xong, có thể là bảng xếp hạng trên meilleurlicence.com, cũng có thể là bảng xếp hạng các khóa học của những cái trường nó chuyên ngành hơn một chút, cũng có thể là bảng xếp hạng của những trường mà trong dạng BTS chẳng hạn, thì mọi người hãy lên trang web của trường để xem cụ thể. Bởi vì trên trang web của các trường ấy thì đều có danh sách các khóa học này, không những thế còn có danh sách của những cái môn học mà mọi người sẽ theo trong cái khóa học đấy. Thì đấy là điều mà mình đã nói lúc nãy trong câu hỏi thứ hai, tức là mọi người hoàn toàn có thể so sánh những cái khả năng của mình, tức là thành tích học tập của mình bây giờ với những cái môn học mà mọi người có thể theo học trong những ngành nghề mọi người lựa chọn. Nguồn thông tin thứ ba, lời khuyên thứ ba của mình dành cho mọi người đấy chính là mọi người hãy chủ động hỏi những cái anh chị này, hỏi những cái bạn đã từng theo học những cái khóa học mà mọi người đang cân nhắc để có thể có được một cái nhìn thiết thực nhất, những cái cảm nhận chính xác nhất về khóa học này. Những cái thông tin này thì mọi người có thể hỏi trên những cái group của Hội Sinh viên Việt Nam ở Pháp này, hoặc mọi người có thể lên những cái diễn đàn sinh viên. Vì sao mình lại khuyên mọi người điều này? Bởi vì là mình đã từng nhận được khá là nhiều những câu hỏi của mọi người, nhưng mà mình nghĩ là những câu hỏi này nó hơi rộng một chút. Đấy là những cái ngành nào thì ở Pháp có thể kiếm được nhiều tiền này, hay là những cái ngành nào của Pháp sau khi học xong thì có thể kiếm được việc. Thì những câu hỏi đấy thì thứ nhất là nó khá là khó trả lời, với cả thứ hai là nó khá là rộng, bởi vì là cái thị trường lao động ấy thì nó thay đổi rất là nhiều, từ năm này qua năm khác nó đã thay đổi rồi. Cái thời điểm hiện tại cái thông tin nó sẽ không chính xác so với cái thời điểm mà mọi người sẽ tốt nghiệp, tức là khoảng từ 3 đến 5 năm về sau. Thế nên là vì thế mình khuyên mọi người là nên đặt những cái câu hỏi mà phù hợp nhất với cái giai đoạn, với cái độ tuổi của mọi người. Nguồn thông tin thứ tư mình nghĩ cũng rất là hữu ích để cho mọi người có thể hiểu được bản thân mình hơn, hiểu được điểm mạnh của mình là gì, điểm yếu của mình là gì. Đấy chính là những cái bài test, những cái bài trắc nghiệm cá tính của bản thân. Mình nghĩ là những cái bài test này có thể có rất là nhiều dạng và rất là hữu ích, không phải chỉ cho những cái giai đoạn 1, giai đoạn 2 mà còn cả giai đoạn 3, giai đoạn 4 và sau này nữa. Bởi vì là những cái bài test đấy sẽ giúp cho mọi người hiểu được khả năng của mình này, hiểu được độ tương thích của mình với những cái ngành nghề nào đấy, và sau này thì sẽ giúp cho mọi người hiểu được bản thân mình trong cái môi trường làm việc là gì, và không những thế sẽ hiểu được con người, hiểu được cá tính của những cái người đồng nghiệp làm việc cùng với mình nữa, để có thể làm cách nào có thể communicate, có thể tương tác với họ, có thể làm việc với họ một cách hiệu quả nhất. Cái bài test, cái bài trắc nghiệm về tâm lý, tính cách mà mình muốn giới thiệu cho mọi người trong giai đoạn 1 này đấy chính là Future Catch. Future Catch là một dịch vụ tư vấn hướng nghiệp trực tuyến của người Việt Nam dành cho người Việt Nam. Thế nên là khi mà mọi người làm trắc nghiệm ý, thì mọi người sẽ có những câu hỏi tính cách này, nó khá là phù hợp với văn hóa của người Việt Nam. Và sau khi trả lời những câu hỏi trắc nghiệm xong, mọi người sẽ có một bản báo cáo chi tiết về những thông tin liên quan đến phẩm chất, năng lực của mọi người, những điểm nào mọi người thực sự mạnh và những điểm nào mọi người cần khắc phục trong môi trường làm việc sau này. Future Catch cũng sẽ cung cấp cho mọi người danh sách những nghề nghiệp có thể cá nhân hóa và độ tương thích của mọi người với những nghề này. Với mỗi nghề nghiệp thì mọi người cũng sẽ có một bảng thông tin giới thiệu từ môi trường làm việc này, những phẩm chất và kỹ năng cần trong công việc này, đồng thời hiểu được công việc này phù hợp với mình ở mức độ nào và vì sao. Trong video lần này thì ekip của Future Catch rất là nhiệt tình. Ekip đã liên lạc với mình để mình có thể dành ưu đãi cho 50 bạn đầu tiên lên và làm bài trắc nghiệm trên Future Catch, nên là mọi người đừng bỏ qua nhé. Ưu đãi này sẽ có giá trị từ ngày 10 đến ngày 15 tháng 4 năm 2020 dành cho 50 bạn đầu tiên sử dụng code mình ghi trên màn hình nhé. Mọi người có thể lên trang Future Catch hoàn thành bài trắc nghiệm, sau đó nhập code này vào trang thanh toán để nhận được một bản báo cáo chi tiết về những điểm mạnh, điểm yếu, sở thích, phẩm chất của bản thân và độ tương thích với các ngành nghề như mình đã giải thích ở phần trước của video nhé.
Và đấy là 4 câu hỏi, đồng thời cũng là những cái chia sẻ của mình về những cái nguồn thông tin hữu ích, những cái lời khuyên dành cho mọi người để có thể trả lời những cái câu hỏi, giúp cho mọi người có thể định hướng tương lai trong cái giai đoạn đầu, tức là giai đoạn 1 khi mà mọi người đang ngồi trên ghế nhà trường, khi mà mọi người đang chuẩn bị bước vào cánh cửa tương lai. Và bây giờ thì chúng mình sẽ cùng nhau đến với list câu hỏi của giai đoạn 2. Đấy chính là giai đoạn mà khi mọi người 18 đến 21 tuổi, giai đoạn mà khi mọi người đang bắt đầu những cái năm đầu học đại học, hoặc là học trường chuyên ngành, hoặc là học BTS chẳng hạn. Ở giai đoạn 2 này thì mình nghĩ là có 5 câu hỏi bản lề mà mọi người cần phải suy nghĩ, tìm hiểu thông tin để có thể tìm ra được câu trả lời cho bản thân mình. Câu hỏi thứ nhất đấy chính là khóa học mà mọi người đang theo đuổi thì có những cơ hội nghề nghiệp trong tương lai như thế nào. Bởi vì khi mà mọi người đang theo học những cái năm học đầu tiên, có thể là những cái formation nó khá là generalist, nó khá là rộng, thì những cái cơ hội nghề nghiệp trong tương lai thì nó cũng khá là đa dạng và mọi người cần phải tìm hiểu thông tin về những cái ngành nghề, những cơ hội này. Sau khi đã có đầy đủ thông tin về những cơ hội nghề nghiệp tương lai liên quan đến khóa học mà mọi người đang theo đuổi thì câu hỏi thứ hai mà mọi người cần tìm câu trả lời đấy chính là những cái nghề nào mọi người cảm thấy hứng thú, và ngược lại thì có những nghề nào mà mọi người cảm thấy không phù hợp với khả năng cũng như là không phù hợp với ước muốn của mình. Câu hỏi thứ ba thì sẽ liên quan trực tiếp đến câu hỏi thứ hai, đấy chính là sau khi mà đã tìm được ra những nghề mà mọi người cảm thấy hứng thú thì với những cái nghề này thì lựa chọn tiếp theo của mọi người sẽ là gì? Mọi người sẽ theo học licence professionnel, hay là mọi người sẽ lên master nữa, hay là mọi người sẽ còn học cao hơn nữa, hay là mọi người sẽ chuyển sang những cái trường chuyên ngành để có thể học sâu hơn về cái ngành đấy. Đấy là cái câu hỏi thứ ba mà mọi người cần phải tìm câu trả lời. Câu hỏi thứ tư là câu hỏi sẽ xuất hiện khi mà mọi người đã có đầy đủ thông tin từ 3 câu hỏi trước rồi. Tức là mọi người đã biết là những cái cơ hội nghề nghiệp tương lai của cái khóa học mình theo đuổi là gì rồi. Mọi người đã biết là có những cái ngành nghề mà mình cảm thấy hứng thú, có những nghề mà mình cảm thấy không hứng thú lắm, những cái lựa chọn tương lai của mình là gì. Câu hỏi thứ tư đấy chính là với tất cả những thông tin như thế thì mọi người còn hứng thú theo học cái ngành nghề này không? Hay là mọi người muốn chuyển hướng sang một ngành nghề hoàn toàn khác? Câu hỏi này thì mọi người nên đặt cho bản thân mình từ cuối năm đầu tiên, tức là khi mà mọi người đã có một khoảng thời gian, có 2 học kỳ để theo học cái khóa học mà mọi người lựa chọn ban đầu rồi, hoặc là nửa đầu năm thứ hai. Bởi vì bên này thì mọi người còn hơi vướng chuyện giấy tờ nữa, tức là sau 5 năm mà mọi người không có Bắc Cộng 3 thì sẽ rất là khó làm giấy tờ, thế nên là mọi người phải suy nghĩ thật kỹ nhá. Và câu hỏi thứ 5 cũng chính là câu hỏi cuối cùng của giai đoạn này, khi mà mọi người quyết định là chuyển sang một hướng hoàn toàn mới, không theo đuổi ngành học mà mọi người đã lựa chọn ban đầu nữa. Đấy chính là ngành học mới này có phù hợp với những điểm mạnh và điểm yếu của bản thân không? Cái môi trường học của cái ngành nghề mới này như thế nào? Tức là mọi người sẽ đặt lại một số những câu hỏi mà mọi người đã từng đặt cho bản thân mình ở giai đoạn 1 rồi. Nhưng ở giai đoạn này thì mình khuyên mọi người là nên thực tế hơn một chút. Bởi vì là ở giai đoạn này thì mọi người cần phải cân nhắc xem là khả năng thành công của mọi người ở trong cái ngành nghề mới mọi người lựa chọn này có cao không. Bởi vì là như mình nói lúc nãy thì bên này còn có một số vấn đề liên quan đến giấy tờ, thế là mọi người cần phải tương đối chắc chắn về cái lựa chọn thứ hai này của mình nhé. Để giúp cho mọi người trả lời dễ dàng hơn 5 câu hỏi này thì mình sẽ chia sẻ cho mọi người một số những nguồn thông tin hữu ích nhé. Đầu tiên thì mọi người có thể tham khảo những trang như là studiogramma.com hoặc là segos.fr để có thể có những cái fiche métier nó rất là cụ thể. Fiche métier là gì? Đấy là những cái bảng giới thiệu về những nghề khác nhau, như là phần trước mình có giới thiệu về Futurecast ấy, nhưng mà lần này thì sẽ là bằng tiếng Pháp 100%. Tức là trên đấy thì mọi người sẽ có thông tin về mỗi nghề cụ thể, xem là môi trường làm việc của nghề đấy là gì này, những cơ hội thăng tiến trong tương lai này, những cái ngành mọi người có thể làm việc này, những cái phẩm chất hay là những cái kỹ năng cần trong cái nghề đấy, thì mọi người sẽ có thông tin rất là chính xác và thông tin rất là cụ thể, được update thường xuyên để mọi người có thể tìm hiểu thêm về những cái nghề liên quan đến khóa học của mình nhé. Lời khuyên thứ hai của mình dành cho mọi người đấy chính là mọi người đừng ngại đến những cái centre de carrière của trường để có thể nói chuyện này, để có thể nhận được sự tư vấn của những thầy cô phụ trách ở đấy. Kể cả sau này khi mà mọi người không muốn theo đuổi những cái khóa học mà lúc đầu mình lựa chọn nữa, mà theo đuổi một ngành khác hẳn, thì mọi người cũng có thể đến đấy để các thầy cô tư vấn xem là có những cái khóa học nào mà trường của bạn có thể propose, trường của bạn có thể cung cấp để phù hợp với sở thích của bạn không, để bạn có thể chuyển hướng không. Và lời khuyên thứ ba cũng chính là lời khuyên quan trọng nhất trong giai đoạn này, đấy chính là mọi người hãy cố gắng chủ động để tìm những cơ hội thực tập sớm nhất có thể. Bởi vì là những thông tin trên mạng rất là bổ ích rồi, những cái lời khuyên của những thầy cô phụ trách cũng rất là bổ ích, nhưng mà không có gì tốt hơn và không có gì thực tế hơn là mọi người tự ra ngoài, tự trải nghiệm để xem là có những gì mà mình thích, có những gì mà mình không thích. Và những cái kinh nghiệm tìm stage này, tìm thực tập này, tìm alternance thì mình có đề cập trong một video khác rồi. Nếu mọi người chưa xem video đấy thì mình sẽ để link ở trên này nhé. Và đấy là list 9 câu hỏi mà mình nghĩ là mọi người đặt trong mình trong 2 giai đoạn đầu. Giai đoạn mà khi mọi người học cấp 3 này, hay là giai đoạn khi mà mọi người mới qua đây học đại học này, hoặc là học trường chuyên ngành nào, học BTS. Và những cái lời khuyên của mình trong mỗi giai đoạn đấy. Ở trong video sau thì mình sẽ chia sẻ về giai đoạn 3, giai đoạn 4. Tức là giai đoạn mà khi mà mọi người học thạc sĩ bên này và sau đấy thì khi mà mọi người đã ra trường và tìm kiếm cho mình một cơ hội việc làm đầu tiên. Mình hy vọng là video này đã có ích cho mọi người. Nếu như mọi người đã thích video đừng quên ấn like cho video và subscribe channel của mình ở phía dưới nhé.
và ấn vào biểu tượng hình chuông bên cạnh để có thể nhận được thông báo mỗi lần mình up video mới. Chúng mình sẽ hẹn gặp nhau sớm thôi trong một video lần tới. Chúc mọi người một ngày mới thật là vui vẻ và hẹn gặp mọi người trong những video lần sau nhé. Bye bye!